Chàng trai lâm vào đường cùng. Ellie tìm được nguồn tin không ngờ tới để viết bài cho báo Cuvimeo, bằng chứng mới giúp Kylin lật mở sự thật về thế giới tội phạm ngầm. Sige na, kumuha ka pa. Nào, thêm tách nữa đi. Salamat, Ilres Bell. Cảm ơn cô Bell. Kahit na kayo ng Bikimates mo. Mà này, anh với hội chạy mô tô. Hindi kayo gaanong masunurin sa batas. Không phải là công dân tuân thủ pháp luật lắm nhỉ? Pere, maraming batas yung rebels. Hội rebel có nhiều luật lệ lắm. At alam ko dahil ipinapatupad ko sila. Tôi biết, vì tôi thực thi chúng mà. Mababait yung dalawang binatang pinalaki mo. Anh chị nuôi dưỡng hai đứa nhỏ tốt nhỉ? Ginawa namin yung pinakamabuti para sa kanila. Bọn tôi cố nuôi chúng thật tốt. Alam mo, yung mga sulat ni Ellie, pinakamaganda yon sa pagkakulong ko. Những lá thư của Ellie là điều tuyệt nhất trong quãng thời gian tôi ở tù. Wala siyang pakialam sa masamang reputasyon ko, di nang husga. Không để tâm hay phán xét tiếng xấu của tôi. Anyway tol, kaya nga ako dumaan. Dù sao, đó là lý do chú ghé qua. Para ibigay to sa'yo. Để tặng cháu cái này. Talaga, sige. Thật cả, nhận đi. Pasensya na sa balot, tol. Xin lỗi vì gói quà nhé. Di kami magaling magbalot na bikers. Dân mô tô bọn chú không nổi vì gói quà. Lagi mong sinasabi sa mga sulat mo na gusto mong maging writer. Trong thư cháu luôn nói muốn trở thành nhà văn. Kaya para sa pagsusulat mo yan. Nên cái này là để giúp cháu viết báo. Sige, tol, buksan mo, subukan mo. Nào, anh bạn, mở ra đi, thử xem. Magsalita ka riyan. Nói gì vào đó đi. Testing, testing, 1, 2, 3. Đang thử, 1, 2, 3. Ayan. Đúng rồi. Testing, testing, 1, 2, 3. Đang thử, 1, 2, 3. Ayan, tol, magiging journal ka agad. Đúng rồi, cháu sẽ thành nhà báo sớm thôi. Yon yung pangarap niya. Ước mơ của thằng bé đấy. Di talaga madali yon. Không dễ đâu ạ. Kailangan mo ng cadetship o magsulat ng istoryang di pa naririnig. Phải được nhận học việc hoặc viết câu chuyện chưa ai nghe đến. Alam mo, tol, marami ako noon. Cháu biết đấy, chú có cả đống. Nakulong na ako, di na nila ako ikukulong ulit para roon. Chú ra tù rồi nên giờ họ không thể tống chú vào đó nữa. Ano nang gusto mong malaman? Cháu muốn biết gì? Ang problema sa pagiging kilalang kriminal. Vấn đề khi làm tội phạm khét tiếng. Di ka nila tatantanan. Là sẽ không được yên thân. Bahala na yung mga pulis roon, pero mas gusto nila yung POB. Cảnh sát muốn tự tìm kiếm, nhưng họ thích. Sa Condamin River sa labas ng Warwick. Quán rượu trên sông Condamin ngoài Warwick hơn. Puno iyon ng bandidos mula Sydney na umaastang kanila yung lugar. Đầy lũ bandido ngoài Sydney cứ làm như là chủ nơi này. Eto, sweetheart, para sa'yo yan. Của cô đây, gửi cho cô. Laging masasamang grupo mula sa border yung nagdadala. Lúc nào cũng có mấy băng nhóm từ bên kia biên giới gây lộn xộn. Nagising ako sa sahig na puno ng dugo at mga sirang kasangkapan. Tôi thức dậy trên sàn đầy máu và đồ đạc vỡ nát.
Sinusubukan kong makabangon ng may malaking fatboy na lumilipad. Đang cố đứng dậy thì một gã to béo bay ra. Isa sa amin, hinablot ko siya sa leeg at sinabing, kaninong side ka? Của bọn tôi nắm cổ gã và nói, mày theo phe nào? Sabi niya, wala akong kinakampihan. Gã nói, tôi chả theo phe nào cả. Ako yung may-ari ng pub. Tôi là chủ quán rượu. At bawal na kayo rito habang buhay. Và các anh bị cấm cả đời. Ano? Gì đấy? Si Alex Bermuda ba to? Alex Bermuda đấy à? Sinong nagtatanong? Ai hỏi vậy? Si Brian Robertson to ng The Courier Mail. Brian Robertson ở The Courier Mail. May batang nakaupo sa harap ko, si Ellie Bell. Có thằng nhóc ngồi đối diện tôi, Ellie Bell. Ikinuwento mo raw iyong buhay mo. Bảo anh đã kể cho cậu ấy chuyện đời mình. Mukha namang gagawin ko yon. Nghe có vẻ giống việc tôi làm. Kaya dapat i-print mo bawat salita riyan. Anh tốt hơn nên in đủ đống chữ đó. Nakita mo kung gaano kahaba. Anh thấy nó dài ra sao chưa? Iniisip niyang sagot siya ng Brisbane kay Tolstoy. Thằng nhóc nghĩ nó là Tolstoy của Brisbane. At paano mo nalamang hindi? Sao anh biết là không phải? Ano sa tingin mo iyong plano ni M. Bermuda ngayong nakalaya na siya? Cậu nghĩ kế hoạch của anh Bermuda là gì sau khi ra tù? Well, yung kapatid kong si Gus, gusto niyang ipasok siya sa charity work. Gus, anh cháu, muốn chú ấy thử làm việc từ thiện. Sabi ni Alex, may karanasan siyang mangolekta ng pera. Chú Alex nói có kinh nghiệm thu tiền mặt. Wala akong dudang meron siya noon. Việc đấy thì tôi không nghi ngờ gì. So, magkano yung gusto mo para rito? Thế cậu muốn bao nhiêu cho cái này? Ewan ko, ano madalas yung ibinabayad mo? Cháu chịu, chú thường trả bao nhiêu? Kasi trabaho talaga yung gusto ko. Điều cháu thực sự muốn là một công việc. Anong trabaho? Việc gì? Assistant Crime Reporter. Trợ lý phóng viên về tội phạm. Mangarap ka, tol. Mơ đi, anh bạn. Nag-aral ka man lang ba, di mangyayari yon. Cậu còn nghỉ học rồi nhỉ, không bao giờ nhé. Pero pwede kitang gamitin para magsulat ng color pieces. Nhưng tôi có thể cho cậu viết các bài hoa lá. Ano yung color pieces? Bài hoa lá là gì? Descriptive na bagay na ipiniprint namin para punan iyong espasyo. Về cơ bản là mấy thứ mang tính mô tả bọn tôi in ra để tạo không gian. Real Estate Blurbs, Tumba Flower Show, Best Grandma Competition. Mô tả về bất động sản, triển lãm hoa Tuombaba, cuộc thi bà tuyệt nhất. Di kayang gawin yon ng lahat, pero maniwala ka, kayang-kaya mo. Không phải ai cũng làm được, nhưng tin tôi, cậu có thiên phú đấy. Okay. Được thôi. Sige, sasabihin ko kay Shirley na ilagay ka sa starting wage. Được rồi, tôi sẽ bảo Silly trả lương khởi điểm cho cậu. Okay. Được rồi. Welcome sa team, salamat. Mừng vào đội, cảm ơn chú. Mga kasama, siya si Ellie Bell. Mọi người, đây là Ellie Bell. Gusto niya yung trabaho nyo. Cậu ấy muốn giành việc với mọi người. Alis na. Đi đi.
Kung saan 223,000 yung naipon sa ngayon, pero mas mababa pa rin yon sa target. Giúp gây quỹ được 223,000 đô, nhưng vẫn thấp hơn mục tiêu của bọn tôi. Maraming salamat sa oras nyo. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian. Hi, maraming salamat. Xin chào, cảm ơn rất nhiều. Masaya akong makilala ka. Hân hạnh được gặp. Lintik. Chết tiệt. Aray, ayos ka lang. Ôi, anh ổn chứ? Ayos lang ako. Ừ, anh ổn. Okay. Được rồi. Subukan mo yan. Thử đi. Ayos, Lintik. Ừ, tốt, chết tiệt. Ilagay mo sa neutral, okay, buisit. Trả về số mo đi nhé, chết tiệt. Subukan mo na. Thử lại đi. Uy. Ấy chà. Uy, hulaan nyo, ano? Đoán xem có chuyện gì ạ, gì? Nakuha ko yung trabaho, ano? Con có việc rồi, sao? Ang galing, no? Tốt chứ à? Sabi ko sa'yo eh. Mẹ đã nói gì nào? Totoong journalist na ako ngayon. Giờ con là nhà báo đàng hoàng rồi. Wow, Ellie, proud ako sa'yo, ang galing noon. Chà, ôi, Ellie, bố tự hào về con lắm, không thể tin nổi. Uy, hulaan mo, nakuha ko yung trabaho, ano? Đoán xem chuyện gì, em có việc rồi, gì? Talaga, galing, salamat. Thật à, làm tốt lắm, cảm ơn. Journalist siya, di ba? Thằng bé là nhà báo rồi, đúng chứ? Pag-usapan na natin yung $50 na utang mo. Giờ ta có thể nói về 50 đô con nợ bố. Magtrabaho ka kaya? Hay bố kiếm việc đi. Inaayos ko yung kotse, mate. Bố đang sửa xe mà. Naayos mo na, humuhuni siyang parang tuna pati. Bố sửa được chưa, nó nổ máy êm ru rồi. Napakalinis na. Sạch rồi này. Maayos ang biyahe, kasama ko yan. Ừ, chạy êm ái luôn, ồ, bạn bố đến. Aalis na ako, okay. Bố đi đã, dạ. Champion ka, mate, salamat pa. Con là nhà vô địch, cảm ơn bố. Congratulations, good morning, pair. Chúc mừng, chào bạn. Natanggap na journalist yung anak ko. Con trai tôi được làm nhà báo rồi. Eto na. Đây rồi. Our Man in Havana, nabasa mo to. Our Man in Havana, anh đọc cuốn này chưa? Nakakalungkot na mawala yan. Rồi, buồn khi phải bán nó đi. Paborito kong Graham Greene yan. Cuốn tôi thích của Graham Greene. Jane Austen. Ồ, của Jane Austen này, ừ. Bumabalik siya sa uso. Thời trang của bà ấy giờ nổi trở lại, ừ. Ang Ginoong di natutuwa sa magandang nobela. Một quý ông chả hứng thú với một cuốn tiểu thuyết hay. Ay talagang tanga. Hẳn là ngu ngốc đến khó chịu. Kukunin ko lahat to. Tôi sẽ lấy hết. $20 para sa lahat. 20 đô nhé. Salamat boys, salamat. Cảm ơn hai đứa, cảm ơn nhé. Wow. Chà. Mukhang masaya ka.
Trông anh vui thế. Isang dosenang kahon ang kukunin niya at gusto niya akong bayaran. Anh ấy mua cả tá thùng và anh ấy muốn trả tiền cho anh. Para bantayan yung tindahan 3 araw kada linggo, ako. Để trong cửa hàng 3 ngày một tuần, anh đấy. Wow, Chà, phải. paano yung agoraphobia mo? Còn chứng sợ khoảng trống thì sao? Alam mo na, sarami ng customers doon. Với đống khách hàng đó. Frankie, bookshop yon sa Dara. Frankie, hiệu sách ở Dara đấy. Tingin ko di ko lalabanan yung mga tao. Anh không nghĩ mình phải đẩy lùi đám đông. Pero, kikita ako ng pera at alam mo. Nhưng anh sẽ kiếm ít tiền và em biết đấy. Alinman, may utang ako sa'yo, Frankie. Dù sao thì, anh nghĩ anh nợ em, Frankie. May utang din ako sa'yo. Em cũng nợ anh mà. Magaling yung ginawa mo sa mga binata habang nasa preso ako. Anh đã nuôi nấng bọn nhỏ rất tốt suốt thời gian em ở tù. Hindi naman, pero salamat. Không hẳn, nhưng cảm ơn em. At nagpapasalamat ako na iniiwasan mo yung alak mula lumipat ako. Và em rất cảm kích việc anh ngừng uống từ khi em vào ở. Alam kong nagsisikap ka. Em biết anh đang cố gắng. Alam mo, yung totoo. Em biết đấy, sự thật là Di ko gaanong nami-miss yon. anh không thèm rượu đến mức đó. Pero sa tingin ko, yung pagpunta mo at ng mga binata rito. Nhưng anh nghĩ em và bọn nhỏ ở đây. Medyo pinapakalma ako nun. Giúp trấn an anh hơn chút. Pero wag kang mag-alala, kaya ko nang wala ka. Nhưng đừng lo, anh sẽ làm được mà không cần em và con. Di ako nagkakaroon ng dependency o anuman. Anh không định phụ thuộc hay gì cả, chỉ là Masarap lang sa pakiramdam yon. cảm giác thật tuyệt. Maganda yung araw, ha, grabing araw. Một ngày tốt lành nhỉ, hôm nay thật tuyệt. Grabe. Bánh quy. Ayos yung impormasyon ng bangko mula Vanuatu. Về thông tin từ ngân hàng ở Vanuatu, cô làm tốt lắm. Pero itago mo yung iba, may tainga yung mga pader na to. Mà hãy giữ bí mật phần còn lại, tai vách mạch rừng mà. Caitlin. Chị Kailin. Ellie, lintik. Ellie, chuyện quái gì đây? Ginawa ko ang sinabi mo, binigyan si Brian ng article na di matatanggihan. Làm như chị bảo, đưa Brian Robertson bài báo chú ấy không thể từ chối. Diyos ko, appear. Ôi chú ơi, đập tay nào. Ano yung article? Bài báo về gì? Alex Bermuda, buhay ko sa krimen. Alex Bermuda, đời sống tội phạm của tôi. Ikaw yon. Là của em à, vâng. Nirewrite ni Dave Cullen. Ý là, Dave Cullen đã viết lại nó. Pero base yon sa unang interview ko. Mà dựa trên bài phỏng vấn đầu tiên của em. Typical, sana binabayaran ka nila ng maayos. Thường vậy, chị mong ít nhất họ trả công em xứng đáng. Binigyan nila ako ng starter salary. Họ cho em lương khởi điểm. Magkano yon? Bao nhiêu? Ewan ko, hindi ako nagtanong. Em không biết, không hỏi luôn. Kung mas mababa sa 200 kada linggo, humingi ka ng dagdag. Nếu dưới 200 một tuần, nhớ đòi tăng lương.
Okay, kumusta yung Vanuatu? Được thôi, Vanuatu thế nào? Sinong nagsabing nasa Vanuatu ako? Ai nói chị đến Vanuatu? Narinig ko si Brian. Em nghe lỏm bơ riêng. Ayos lang, magandang lugar para sa bakasyon. Khá ổn, nơi lý tưởng để đi nghỉ. Magkita tayo. Gặp em sau nhé. Anong ginagawa mo? Bố đang làm gì vậy? Sinusubukan ko lang mag-exercise. Cố lấy lại vóc dáng thôi mà. Ginagawa mo ba yan para kay mama, hindi? Bố làm thế vì mẹ à, đâu có. Well, hindi ko alam, siguro. Bố không biết nữa, có lẽ thế. Medyo maskulado si Lyle, di ba? Linh khá cơ bắp, đúng không? Dati siyang boksingero. Dạ, chú ấy từng là võ sĩ quyền Anh. Gusto ng mga babae yung maskuladong mga braso. Phải, phụ nữ thích cánh tay cơ bắp mà. Di ko alam kung bakit, kulang ako nun. Bố chả hiểu sao, tay bố chả có cơ bắp gì. Di ka iniwan ni mama dahil lang sa mga braso. Bố này, con không nghĩ mẹ rời xa bố chỉ vì cánh tay. Sinasabi ko lang, Con không có ý gì. hindi tama ka. Không, con nói đúng. Marami pang bagay para makabawi. Còn nhiều cách khác để bù đắp mà. Hinarap mo si Teddy, kaya plus yon. Bố chống lại Teddy, đó là điểm cộng rồi. Di naman, naging mabuti ka pa. Đâu hẳn, bố đã làm tốt mà. Di ka natakot gaya ng dati. Bố đâu hoảng như bình thường. Gusto kong tinatawag mo akong papa. Bố thích con gọi thân mật thế. Sa tingin mo, iniisip niyang buhay pa si Lyle. Con nghĩ cô ấy vẫn nghĩ Linh còn sống không? Hindi, alam niyang di babalik si Lyle pa. Không, mẹ biết chú Linh sẽ không về nữa. Magandang araw. Hôm nay đẹp trời nhỉ? Maganda. Dạ, khá đẹp đấy à. Kung mahal mo yung isang tao, tama. Nếu ta yêu ai đó Kailangan mong gawin yung di mo karaniwang ginagawa. ta sẽ làm mấy việc bình thường chả làm. Gaya ng ano, ewan ko, mga bagay na ikinatatakot mo. Ví dụ, con không biết, việc làm bố sợ. Gaya ng pagpunta sa supermarket o ano. Như đi siêu thị hoặc gì đó, Halatang pinag-isipan mo yon. Rõ ràng là con tự nghĩ ra điều này. May nagugustuhan ka sa trabaho, mate. Con để ý ai đó ở chỗ làm à? May isang tao. Có một người. Pero di siya bagay sa akin. Mà thôi, cô ấy ngoài tầm với của con. Alam mo, yan yung inakala ko sa simula sa amin ng mama mo. Con biết đấy, lúc đầu bố nghĩ bố và mẹ con cũng vậy. Pero di mo malalaman hanggat di mo itinatanong. Nhưng không hỏi thì không biết được. At ngayon sa kwento ng local champions. Giờ là chuyện về các nhà vô địch địa phương. Maaalala ng mga tagapakinig ang dalagang nagngangalang Shelley Hoffman. Người nghe hẳn còn nhớ cô gái trẻ tên Shelley Hoffman. Na binago yung buhay ng anonymous na regalong $50,000. Nhờ món quà vô danh 50,000 đô mà cuộc đời cô ấy đã thay đổi. Parang walang makakapigil sa dalagang yon.
có vẻ chả có gì ngăn cản cô gái trẻ này. Ellie, Robert, nasa radyo si Shelly. Ellie, Robert, Shelley lên đài này. Na nakalikom ng higit $200,000 para sa mga estudyanteng may kapansanan. Những người đã gom được hơn 200,000 đô cho học sinh khuyết tật trên toàn bang. Kasama na ang Perez sa listahan ng Queensland Champions ngayong taon bilang pagkilala. Cặp đôi này đã được đưa vào danh sách các nhà vô địch Queensland năm nay, dưới sự công nhận của Diyos ko! Chúa ơi! Sa magaling na serbisyo sa komunidad. Phục vụ đặc biệt cho cộng đồng. Sabi ng philanthropist at may-ari ng Atlas Prosthetics na si Titus Bros. Nhà từ thiện và chủ sở hữu của bộ phận dạ Atlas, thì Thuốc Bros, nói: Diyos ko! Chúa ơi! Diyos ko, magiging Queensland champion si Gus. Chúa ơi, Gus sẽ là nhà vô địch Queensland. Ang award ceremony tumahimik lahat. Lễ trao giải suyệt, yên lặng. Ay gaganapin sa Brisbane City Hall Concert Hall. Sẽ được tổ chức ở nhà hát của tòa thị chính Brisbane. Ano, may seremonya? Gì cơ, có cả buổi lễ luôn à? Humaharap si Prime Minister Bob Hawke sa patuloy na pagsisiyasat. Thủ tướng Bob Hawke đang bị giám sát liên tục sau khi. Okay, yun na, walang argumento, pupunta tayo. Được rồi, cấm ý kiến nhé, ta sẽ tham dự. Di ko kailangang pumunta kung kulang yung tickets. Nghe này, anh không cần đi nếu không đủ vé. Pupunta ka, Robert, okay. Anh sẽ đến, Robert, được thôi. At anong nginingiti mo, wala? Con cười tuê tuét gì đấy, đâu có gì ạ? Paanong di ko nalaman to? Sao mẹ chả biết gì về việc này? Front page news 2. Đây là tin tức trang nhất. Di ba dapat news reporter ka? Còn không phải là phóng viên sao? Okay, Dave Cullen, gusto kong i-follow up mo. Rồi, Dave Cullen, tôi muốn anh theo dõi. Yung bangkay na walang binti sa Indooroopili. Về cái xác cụt chân được tìm thấy ở Indooroopilo. Dahil ba sa drug wars yon o iba pa? Liệu có phải cuộc chiến ma túy hay thứ gì khác? Caitlin, nasa special investigation ka pa na pinag-usapan natin. Kailin, cô vẫn theo vụ điều tra đặc biệt ta đã bàn chứ? Okay, Carl, makitim ka kay Sam sa lagay ng National Party. Được rồi, anh với Sam sẽ lập đội theo vụ của đảng quốc gia. Sa nakikita ko, may dalawang parte yung kwento. Theo tôi thấy, có hai phần trong câu chuyện. Masisira na ba yung Queensland? Liệu Queensland có đang sụp đổ? At paano tayo pinaplanong maisalba ni Mike Ahern? Và Mike Ahern định làm gì để vực dậy? Ano pa yung meron tayo? Ta còn gì nữa nhỉ? May gustong magsulat. Ồ, có ai muốn viết bài? Sa taunang Pesteng Queensland Champions. Vào cái lễ nhà vô địch Queensland hàng năm không? Yung totoo Ellie, wala ka dapat dito. Thật ra, cháu Ellie, cậu đâu được vào đây? Alam ko, pero nasa listahan yung kapatid ko. Cháu biết, mà danh sách có tên anh cháu. Bakit? Anong ginawa niya? Cậu ta làm được gì? Pogustik sa Cape York. Đi cà kheo đến Cape York à? Nakalikom sila ng kaibigan niya ng halos $250,000 para sa mga may kapansanan.
Anh ấy và bạn đã gom được gần 250 triệu đô cho người khuyết tật. Okay. Được rồi. Gusto mong isulat yan? Muốn viết chuyện đó chứ, có à. Actually, Ellie, isulat mo sila lahat. Thật ra, Ellie, viết hết đi. Magagamit natin sila bilang space filler bago at pagkatapos ng seremonya. Ta có thể dùng để bù vào chỗ trống, trước và sau buổi lễ ấy. Eto, gawin mo yan. Của cậu đấy, viết đi. May bahay roon na mag-isang naglayag sa buong mundo. Có bà nội trợ một mình chèo thuyền vòng quanh thế giới. At lalaki na inakyat yung Everest ng isang mata at walang daliri. Và người đàn ông đã leo Everest với một mắt và không có ngón chân. Tagumpay ng pagsisikap, di ba ang galing ng Aussies? Tinh thần bất khuất của con người Úc tuyệt chứ. Parang ganoon. Đại loại thế. Interviewin ko ba si Titus Bros? Cháu nên phỏng vấn Titus Bros không? Bakit mo siya gustong interviewin? Sao cậu muốn phỏng vấn Titus Bros? Siya yung magbibigay ng parangal mayong taon, iniisip ko. Ông ấy trao giải năm nay, cháu nghĩ có thể. Taon-taon siyang nagbibigay noon. Ông ấy trao giải mỗi năm. Yung totoo, magiging balita pag di siya nagbigay ng parangal, kaya. Thật ra, nếu ông ấy không trao giải thì mới là tin tức. Isara mo yung pinto paglabas mo, sige. Ra ngoài nhớ đóng cửa nhé, chắc chắn rồi ạ. Bakit mo gustong interviewin si Titus Bros? Sao em muốn phỏng vấn Titus Bros? Dahil siya yung nagbibigay ng mga parangal na isinusulat ko. Vì ông ấy tổ chức giải em đang viết. Gusto mong mag-break sa labas? Muốn ra ngoài nghỉ chút không? Sangkot si Titus Bros sa ilang kalokohan. Titus Bros có dính líu đến mấy trò mờ ám. Inumpisahan mo lahat to. Em khơi tất cả lên đấy, biết không? Noong sinabi mong kausapin ko si Bitch Dang. Khi em bảo chị nên đi gặp Bích Giang. Sabi niya, naisip niyang nasa panganib yung buhay niya. Bà ta nói tính mạng mình đang gặp nguy hiểm. At akala ko paranoid lang siya, pero. Và chị chỉ nghĩ bà ta bị hoang tưởng, nhưng. Patay na siya pagkalipas ng ilang araw. Bà ta đã chết vài ngày sau đó. Stroke daw ulit. Được cho là do cơn đột quỵ khác. At ipinadala to sa akin sa diaryo. Sau đó cái này được gửi đến tòa soạn cho chị. Ano to, ipinadala ng abogado ni Bitch Dang. Gì đây, luật sư của Bích Giang gửi nó. Mga galaw ng pera sa ibang bansa mula sa isang account sa Vanuatu. Chuyển tiền ra nước ngoài từ tài khoản ở Vanuatu. Account yan na sekretong pag-ari ni Titus Bros. Đó là tài khoản bí mật do Titus Bros sở hữu. At si Bitch Dang yung tanging signatory. Bích Giang là người duy nhất ký. Inaalam ko pa kung sino nang binabayaran, ang tanong ko. Chị đang tìm hiểu xem ông ta trả tiền cho ai, chị tò mò. Bakit nakikisosyo sa Vietnamese restaurateur si Titus Bros? Sao Titus Bros lại hợp tác với một chủ nhà hàng Việt Nam? Kumukuha si Titus Bros ng mga dati at bagong kriminal, ex-addicts. Chị biết đấy, Titus Bros thuê kẻ từng và đang phạm pháp và kẻ từng nghiện. Para magtrabaho sa bodega niya. Làm việc tại nhà kho của hắn. Ganon nakakuha ng trabaho si Lyle. Nên chú Linh mới làm ở đó. Paano kung ni-recruit ni Titus si Bitch Dang para magbenta ng heroin?
Thế nếu Ti Túc bảo Bích Giang thuê họ bán heroin? Gaya ng ginawa niya sa stepdad ko. Như đã làm với bố dượng em. Okay, sinasabi natin ngayon. Được rồi, giờ ta đang nói. Na kinokontrol ng Brisbane philanthropist yung heroin business. Nhà từ thiện vĩ đại nhất Brisbane đang làm chủ một cơ sở buôn heroin. Paano kung ganoon siya yumaman? Nếu ông ta giàu nhờ vậy thì sao? Pusta ko, mas malaki yung kita noon kaysa sa artificial limbs. Cá là nó kiếm nhiều tiền hơn chân tay giả. Okay. Được rồi. Yung mga kriminal na kunuha niya, may pangalan ka ba? Mấy tên tội phạm quanh ông ta, em biết ai? Bukod sa stepdad mo, Ngoài bố dượng em. Teddy Calas, di mapagkakatiwalaan. Teddy Calas, gã rác rưởi toàn tập. Okay, may iba pa. Được rồi, còn ai nữa không? Ivan Kroll. Ivan Kron. Si Ivan Kroll yung pumutol ng daliri ko. Ivan Kron là kẻ đã chặt ngón tay em. At baka siya rin yung pumutol sa stepdad ko. Và chắc gã cũng là kẻ đã chặt chân bố dượng em. May pinagsabihan ka na niyan. Em đã nói điều này với ai chưa? Wala. Chưa. Mga bayad mula sa sekretong account ni Titus sa mga kumpanya sa Australia. Khoản chi từ tài khoản bí mật của Ti Thúc đến các công ty ở Úc. Tong isang to yung gusto ko talagang pag-usapan. Thật ra tôi muốn nói với anh về cái này. Alpaca Glamour, ano nang ginagawa nila? Alpaca Glamour, họ làm gì? Huwag mong sabihin peking bulbol. Đừng bảo là làm lông mu giả nhé. Kay Ivan Kroll yung kumpanya. Công ty do Ivan Kron sở hữu. Binibili ni Titus yung buhok ng alpaca. Ti Túc đang mua lông alpaca à? Kalahating milyong dolyar yung halaga. Nó có giá nửa triệu đô đấy. Marami siyang prosthetics. Ông ta làm rất nhiều chân tay giả. Tingin ko di siya gumagawa ng mabuhok na prosthetics, Tim. Tôi không nghĩ ông ta làm chân tay giả có lông. Siguro tanungin mo siya. Cô nên hỏi ông ta. Mas interesado akong kausapin si Ivan Kroll. Tôi muốn nói chuyện với Ivan Kron hơn. Nakakausap mo siya. Anh liên lạc với gã không? Bakit ko makikilala yung gago? Sao tôi biết tên khốn đó được? Ewan ko, naisip ko lang nakilala mo bawat gago. Không biết, tưởng anh biết mọi tên khốn khác. Nakita ka ng kasamahan ko na kasama mo siya sa pagtitipon. Một đồng nghiệp của tôi đã thấy anh và gã ở một buổi tiệc. Hapunan na hinost ni Bitch dang bago siya na stroke. Một bữa tối do Bích Giang tổ chức trước khi bị đột quỵ. Baka nag-usap kami. Có thể bọn tôi đã nói chuyện. Alam mong wala siyang kaso sa kahit ano. Cô biết gã chưa từng bị buộc tội gì cả không? Ano nang pinag-usapan nyo? Anh đang nói gì vậy? Ano ba, Kate, pumunta ka sa party para sa community outreach. Thôi nào, Kai, dự tiệc thì gặp nhiều loại người mà. Uminom ng sherbets, may dakilang pilantropo. Vài ly đồ uống có cồn, một nhà từ thiện lớn. At may lalaking inayos yung mukha niya. Và kẻ nào đó có khuôn mặt được sửa lại. Pinag-usapan nyo yung alpaca farming. Có bàn về việc nuôi cấy alpaca không?
Siguro, di ko maalala. Có thể, chả nhớ. Uy, si Tim 2. Alo, Tim đây. Pwede mo ba akong tawagan sa isa kong phone? Gọi cho tôi qua điện thoại khác của tôi được không? May kailangan akong ibalita sa'yo. Tôi cần cập nhật cho anh vài điều. Hello, si Larry Beto. Alo, anh Liri phải không? Phải. Ako si Caitlin Spice ng The Courier Mail. Tôi là Kylie Spice từ báo Courier Mail. Buwisit ka. Biến đi. Ayos yan. Vâng, tuyệt thật. Pwede ko bang linawin? Anh có thể nói rõ tại sao? Kung bakit mo ibinaon yung glass eye sa snow? Lại chôn mắt kính trong tuyết không? Ang totoo, nahulog yon sa bulsa ko sa pag-akyat sa tuktok. Thật ra, nó rơi ra khỏi túi khi tôi cố leo lên đỉnh núi. At di ko kayang mawalan pa ng mga daliri sa paghahanap kaya. Và tôi không thể mất thêm ngón tay để tìm kiếm nó, nên... Tama, okay, sige, hindi, tama naman. Vâng, được rồi, không, đủ rồi. Sa totoo lang, pabalik na yon pababa. Thật ra là đang trên đường đi xuống. Ayos lang bang tawagan kita ulit? Tôi có thể gọi lại cho anh sau không? Naman pare, salamat. Được thôi, anh bạn, cảm ơn. Uy, anong nangyayari? Này, sao vậy? Mabilis na update, tama ka. Báo nhanh cho em biết, em đã đúng. Regular na nagbabayad si Titus kay Ivan Kroll. Titus vẫn trả tiền đều đặn cho Ivan Kroll. Nakatrabaho rin niya si Raymond Leary. Ông ta cũng từng làm ăn với Raymond Leary. Sino si Raymond Leary? Raymond Leary là ai? Naaalala mo yung lalaking sumubok wasakin yung harap na pinto? Còn nhớ cái gã cố đâm đầu vào cửa trước không? Lumayo ka sa salamin, please, papasukin mo ako. Làm ơn tránh xa cửa kính, cho tôi vào. Em nhớ. Gumawa siya ng konkreto dati para kay Titus. Anh ta từng làm công việc đổ bê tông cho Titus. Di na niya ako kinakausap ngayon, pero posibleng maalala ka niya. Giờ anh ta không chịu nói chuyện với chị, nhưng có thể sẽ nhớ ra em. Leary, ako si Ellie Bell. Anh Leary, tôi là Ellie Bell. Ako si Caitlin Spice. Tôi là Kylie Spice. Sinabi kong di ko siya kakausapin. Đã bảo không tiếp cô mà. Alam kong di gaanong inayos ng dyaryo yung reklamo mo. Tôi biết tờ báo xử lý chưa tốt vụ khiếu nại của anh. Di talaga nila inayos. Có xử lý đâu mà tốt. Binabalikan namin yung kaso. Bọn tôi đang xem xét lại vụ việc. Binayaran ka ni Titus Bros mula sa offshore account. Titus Bros đã trả tiền cho anh từ tài khoản nước ngoài. Interesado kami sa ginawa mo para sa kanya. Bọn tôi muốn biết anh đã làm gì cho ông ta. Walang nag-aakusa sa'yo, gusto lang naming maintindihan. Không phải buộc tội anh hay gì, bọn tôi chỉ muốn biết. Kung bakit gustong-gusto ni Titus Bros na bayaran ka ng cash. Sao Titus Bros muốn thanh toán cho anh bằng tiền mặt? Na-bankrupt ako. Tôi phá sản rồi. Nagpakamatay yung asawa ko sa stress. Vợ tôi thì tự tử vì căng thẳng. Huli ka na ng 4 na taon.
Các người đến muộn 4 năm lận. Hindi pa huli. Không bao giờ là quá muộn. Yung kaibigan ko, si Slim Haliday, nakulong siya ng 25 taon sa krimen na di niya ginawa. Bạn tôi, Slim Haliday, đã ngồi tù 25 năm vì điều bác ấy không làm. Sabi niya, pwede mong isipin yung masasamang parte ng buhay. Bác ấy nói ta có thể dành nhiều năm nghĩ về mấy điều tồi tệ trong đời. O humanap ka ng daan pabalik sa magagandang parte. Hoặc có thể tìm cách quay về với điều tốt đẹp. Kailangan lang naming malaman yung ginawa mo para kay Titus, M.A. Leary. Bọn tôi chỉ cần biết anh đã xây gì cho Titus, anh Leary. Please! Làm ơn đi. Ito yung unang specs. Đây là các thông số ban đầu. May medical architect siya na binabago yung specs at sinisisi ako sa mga mali. Ông ta bảo kiến trúc sư y tế này thay đổi thông số kỹ thuật rồi đổ lỗi cho tôi. Ano yung medical architect? Kiến trúc sư y tế là gì? Arkitekto para sa mga ospital at iba pa, sabik na gago. Kiến trúc sư cho bệnh viện gì đó, đồ dễ bị kích động. Walang standard, imported lahat ng fittings. Không có gì theo tiêu chuẩn, mọi phụ tùng đều được nhập khẩu. Sino nang may alam noon? Ai biết nó là thứ gì chứ? Ano sa tingin mo yung binubuo ni Titus? Chị nghĩ Titus đang xây gì? Wala akong idea. Chịu đấy. Sterile area, chemical storage, research. Khu vô trùng, kho hóa chất, nghiên cứu. Halatang higit pa yon sa drug operation. Rõ là không chỉ có hoạt động ma túy. Kinabahan si Larry na ikwento yon. Leary lo lắng khi nói về nó. Kay Ivan Kroll ba siya takot? Có phải anh ta sợ Ivan Kroll không? Alam mong pinuputol niya yung mga tao ng chainsaw. Chị biết hắn chặt người bằng cưa chứ? Sigurado akong gusto niyang maniwala lahat doon. Chị chắc gã muốn mọi người tin điều đó. Pero yung mga taong namumuhay sa dilim. Nhưng vấn đề về những kẻ sống trong bóng tối này. Ligtas lang sila pag wala gaanong may alam sa kanila, alam mo. Là họ chỉ an toàn khi chẳng ai biết quá nhiều về họ. Pag nalaman ng publiko yung mga krimen nila, nawawala yung kapangyarihan nila. Ngay khi tội ác của họ bị phơi bày, quyền lực của họ sẽ tan biến. Binabawi ng pulis yung proteksyon, nagsasalita yung mga saksi. Cảnh sát ngừng bảo vệ, nhân chứng bắt đầu bàn tán. Naliliwanagan sila ng araw at tumpok sila ng alikabok. Ánh sáng đuổi kịp họ và họ sẽ biến thành đống tro. Ikaw at ako, tayo yung araw. Em và chị, chúng ta là ánh sáng ban ngày. Magandang lugar to. Chỗ này đẹp như tranh nhỉ? Nandito ako para sabihin tatapusin ko na yung ugnayan natin ngayon. Tôi đến để nói rằng tôi sẽ phải kết thúc mối quan hệ của chúng ta. Yung batang binago mo yung kamay, si Ellie Bell. Thằng bé bị anh chỉnh ngón tay, Ellie Bell. Nagtatrabaho na siya sa dyaryo. Giờ đang làm việc cho tờ báo. At nakahanap sila ng money trail nyo. Và họ đã đào bới được vài dấu vết về tiền bạc. Ni Titus Bros. Giữa anh và Titus Bro. Na pwedeng magpahiya sa inyong dalawa. Mà có thể khiến cả hai xấu hổ. Di magugustuhan yon ng boss. Sếp không thích điều đó đâu. Kaya. Nên. Dahil doon, makabubuti para sa lahat. Sau khi cân nhắc,
sẽ thuận tiện hơn cho tất cả. Kung lilipat ka sa ibang bansa saglit. Nếu anh ra nước ngoài một thời gian. Sinabi ko sa'yo noon, dapat hinarap natin yung mga dagang yon. Mấy năm trước tôi đã bảo anh lẽ ra nên xử lũ rách việc đó rồi. Tapos na tayo roon. Chuyện qua rồi. Ivan, pag gumawa ka ng kalokohan, mas makakatawag yon ng atensyon. Ivan, nếu anh làm gì ngu ngốc thì sẽ chỉ gây chú ý hơn thôi. Ibig kong sabihin, drug dealers at mga gago, ayos lang, pero reporters. Lũ buôn ma túy và lũ khốn thì chả sao, nhưng lũ phóng viên. Sigurado akong gusto ng boss na mawala to agad ng napakatahimik. Ý tôi là, tôi chắc sếp muốn mọi chuyện được giải quyết thật lặng lẽ. Mura yung pamasahe sa Europe sa panahong to. Vé qua châu Âu khá rẻ vào tầm này trong năm. Magandang panahon para, ewan ko, mag-research ka tungkol sa lahi mo. Có thể là thời điểm tốt để nghiên cứu về tổ tiên của dòng họ anh chăng? Mag-research ka ng sarili mong lahi. Tự đi mà nghiên cứu dòng họ nhà mình đi. Intindihin mo na kapag nagkagulo, mahihirapan akong pagtakpan ka. Làm ơn hiểu đi, nếu mọi thứ loạn lên thì tôi khó mà bao che cho anh. Para lang malinaw tayo roon. Để ta hiểu rõ điều đó. Malinaw. Rõ mười mươi rồi. Mabuti. Tốt. Salamat sa pagiging tapat sa akin, Tim. Cảm ơn vì đã thẳng thắn với tôi, Tim. Nagpapasalamat ako, kailangan lang magligpit. Cảm ơn nhé, chỉ cần dọn dẹp chút nữa thôi. Hi, darling. Chào bé cưng. Oh, darling, hi. Ôi, bé cưng, chào nhé. Good girl ka. Đúng là bé ngoan. Eli, Diyos ko, lintik Gus. Eli, Chúa ơi, chết tiệt, Gus. Sorry, nag-alala ako. Xin lỗi, anh hơi lo lắng. Akala ko nakita ko si Ivan Kroll na gumagala. Hình như anh thấy Ivan Kroll lởn vởn quanh đây. Kaya nandito ako para sunduin ka, ayos ka lang. Nên anh đến đón em ổn chứ? Ayos lang ako hanggang sa tinakot mo ako. Em vẫn ổn đến khi anh làm em hoảng. Tara na nga. Đi thôi nào. Anong nangyayari, dati kang si Emre, cool, calm and collected. Sao thế, anh từng là quý ngài lãnh đạm, bình tĩnh và tự chủ mà. Gus, hindi ko alam. Gus, không biết nữa. Lagi akong may naiisip na masama. Anh cứ có mấy ý nghĩ không hay. Gaya ng bago sinaktan ni Teddy si Mama. Như trước khi Teddy tấn công mẹ. Well, salamat sa pagsabi na mangyayari yon. Cảm ơn đã cho em biết nha. Eli, hindi ko alam. Eli, anh không biết nữa. Di ko alam kung ano nang gusto mong isipin, pero di ako manghuhula. Anh không rõ em muốn nghĩ thế nào, nhưng anh không phải thầy bói. Mga putol na image lang yung naiisip ko. Anh chỉ thấy những hình ảnh rời rạc. Di mo maaasahan na sasabihin ko sa'yo bawat picture na naiisip ko. Em đâu thể mong đợi anh kể hết mọi hình ảnh ngẫu nhiên anh thấy. Kung may iwasan tayo noon na mabugbog. Có chứ, nếu nó ngăn ta khỏi bị đánh. Sinusubukan kong ipaliwanag sa'yo, di man lang to kompletong ideas. Anh đang cố giải thích, nó còn chả phải ý nghĩ hoàn chỉnh. Alam mong parang baliw ka.
Anh biết nó nghe điên lắm chứ. Pero nakakatawa, di ba? Mà lạ nhỉ. Lahat ng kabaliwan laging nagkakatotoo. Mọi điều điên rồ đều trở thành sự thật. Ano? Sao vậy? Hi, sorry. Chào anh, xin lỗi. Di ako makatulog at sira yung ilaw sa kwarto ko. Em không ngủ được và đèn trong phòng em hỏng rồi. Nagdala ako ng libro. Em có mang sách qua. Halika rito. Lên giường đi. Salamat. Cảm ơn anh. Pwede akong matulog sa sopa kung gusto mo. Anh có thể ngủ trên sofa nếu em muốn. Hindi, ayos lang. Thôi, không sao. Okay. Được rồi. Pag-uusapan ba natin yung aksidente sa kotse? Ta sẽ phải nói về vụ tai nạn xe hơi chứ nhỉ? Pwedeng wag. Không nói được không? Okay. Được thôi. Alam mo, mahal ko yung mga bata. Em biết đấy, anh yêu bọn trẻ. Magpapasagasa ako sa harap ng bus. Anh sẵn sàng lao ra trước xe buýt. Kung kailangan para sa kanila. Vì chúng, nếu cần. Well, sana hindi na kailangan yon. Hy vọng sẽ không cần điều đó. Ma, wag. Mẹ, đừng. Sorry at nagising kita, pirmahan mo to. Xin lỗi đã đánh thức, cô cần ký vào cái này. Alam mong may doorbell, di ba? Anh biết có chuông cửa chứ? Oh, well, dating may doorbell. Ôi, chà, từng có chuông cửa mà. Okay. Được rồi. Magandang araw, salamat, cheers. Chúc một ngày tốt lành, cảm ơn. Opisyal na pagbibigay ng mga parangal sa Queensland Champions. Giải thưởng chính thức của nhà vô địch Queensland. Tada, kayo ba ni Papa? Tèn ten, bố và mẹ. Hindi, di ko pa natatapos yung sentence ko. Không, con còn chưa nói hết câu. Well, wag kasi hindi namin ginawa. Đừng, vì không phải thế. At kahit ginawa namin, wala kang pakialam. Và kể cả có thì cũng chả phải việc của con. Okay, pwedeng mag-ingat ka sa pagbukas ng pinto. Vâng ạ, thế mẹ cẩn thận khi mở cửa nhé. Ellie, tingin ko matanda na ako para magbukas mag-isa ng pinto. Ellie, mẹ nghĩ mẹ đủ lớn để tự mở cửa rồi. Wala ka ring ganon, di ba? Con không mắc chứng đó đấy chứ. Teka, anong ganon? Đợi đã, chứng gì ạ? Alam mo na yung agoraphobia. Con biết đấy, chứng sợ khoảng trống. Hindi, nag-aalala lang ako, yun lang, okay. Đâu có, con chỉ quan tâm mẹ, thế thôi, được rồi. Ellie, sweet yon, pero tingin ko kaya ko yung sarili ko. Ôi, Ellie, thật ngọt ngào, nhưng mẹ nghĩ mẹ có thể tự lo cho mình. Update para sa'yo, line 1. Có tin cho ông, đường dây số 1. Salamat, Sophie. Cảm ơn Sophie. Para lang malaman mo yung pinag-usapan natin. Báo cho ông biết, vấn đề ta đã bàn. Patay na at nakalibing na. Đã chết và bị chôn vùi. Pwede rin nating pag-usapan yung journalist. Ta cũng có thể bàn về nhà báo nấu. Hindi, galing yon lahat sa bata.
Không, đều là do thằng nhỏ. Papupuntahin ko siya rito at aalamin ko yung alam nila. Tôi sẽ đưa nó đến đây để xem họ biết gì rồi. Anong nangyayari? Có chuyện gì vậy? Naglaho si Tim Cotton. Tim cô Tông biến mất rồi. Lintik, kinausap mo ba siya tungkol kay, alam mo na? Chết tiệt, chị đến gặp anh ta để nói về kẻ đó mà. Itinanggi niya lahat, syempre. Tất nhiên anh ta phủ nhận mọi tin tức. Halos Ellie, sa opisina ko. Gần như là Ellie, vào văn phòng tôi. Magkita tayo mamaya. Nói sau nhé. Maganda to, ituloy mo lang. Đống này tốt đấy, phát huy nhé. Magaling yung paatras kong taon. Bài đi ngược thời đại viết tốt lắm. Sabi mo gusto mong ma-interview si Titus Bros. Cậu nói muốn phỏng vấn Titus Bros. Talaga? Thế à? Bigla siyang tumawag. Ông ta vừa bất ngờ gọi đến. At gusto niyang i-plug natin yung kumpanya niya. Yêu cầu ta quảng bá cho công ty ông ta. Kaya pumunta ka lang sa Brookfield. Nên cậu cần đến Brookfield. Nag-book si Jeff ng kotse, susunduin ka niya sa labas ng 2:30. Nhiếp ảnh gia Jeff đặt xe rồi, cậu ấy sẽ đón cậu ở ngoài lúc 2:30. May Queensland Champions ako para sa gabi yon. Cháu còn nhà vô địch Queensland tối mới cần mà. Marami kang oras, wala na bang iba? Cậu còn đóng thời gian, hết người ạ. Ellie, personal kang ipinatawag ng lalaki, tagahanga mo siya. Ellie, ông ta yêu cầu cậu, ông ta rất hâm mộ tác phẩm của cậu. Malaking hakbang yung pag-interview sa gaya ni Titus Bros. Phỏng vấn một người như Titus Bros là một bước tiến lớn. Gusto mong maging journalist o hindi? Cậu có muốn làm nhà báo hay không? Gusto ko, ayos. Có chứ, tốt. Kaya kunin mo yung notebook mo at umalis ka, may 5 minuto ka. Thế lấy sổ ghi chép rồi đi đi, cậu có 5 phút. Tingin ko sinusundan tayo ni Titus, gustong makipagkita sa Brookfield. Có lẽ Titus để ý ta rồi, ông ta muốn em đến Brookfield để gặp. Sasama ako, wag kang umalis nang wala ako. Chị sẽ đi với em, đừng đi mà không có chị. Hi, pasok. Chào, vào đi. Okay, sige. Được rồi. Sorry, si Jeff na photographer yung inasahan ko. Xin lỗi, em đang chờ nhiếp ảnh gia Jeff. Makakalimutan niya, paano si Brian? Anh ấy sẽ ổn thôi, còn Brian. Lintik na Brian. Kệ Brian đi. Yung dapat maintindihan mo kay Brian, sa huli, interesado lang siya sa isang bagay. Cần hiểu điểm mấu chốt này, sau cùng, Brian chỉ quan tâm đến một thứ. Scoops, bigyan mo siya ng scoop at patatawarin ka niya sa kahit ano. Tin độc quyền, mang nó về và anh ấy sẽ bỏ qua hết. Mas nag-aalala ako na mabuhay. Em lo có giữ được mạng không hơn. May pakialam din ako riyan, Ellie, ano tayo? Chị cũng quan tâm, Ellie, ta là gì nào? Tayo yung araw, ito na yung araw. Ta là ánh sáng ban ngày, mặt trời đến đây. Ano nang itsura ko? Trông chị thế nào? Parang Caitlyn Spice na nakabini. Như Kylie Spice đội mũ len. Kung delikado siya gaya ng iniisip natin, hahabulin niya tayo at mga mahal natin. Nếu ông ta nguy hiểm như ta nghĩ thì ông ta sẽ truy đuổi chị và em và những người ta yêu quý.
Kaya wag mo siyang masyadong galitin. Nên chớ khiêu khích ông ta quá. Pupuntahan kayo ni Bros sa reading room dito. Ông Brooke sẽ tiếp hai người ở phòng đọc sách, lối này. Pupuntahan kayo agad ni Bros. Ông Brooke sẽ đến ngay. Sino to, si Gus ba to? Ai ở bên kia thế, Gus à? May tanong ako. Tôi có một câu hỏi. Ikaw ba ako? Anh là tôi à? Pues, ano sa tingin mo? Cậu nghĩ sao? Isa pang tanong yan. Đừng hỏi ngược lại. Kailangan ko ng tamang sagot. Tôi cần câu trả lời xác đáng. Walang tamang sagot, Gus. Đâu có câu trả lời xác đáng, Gus. Dapat alam mo na yan ngayon. Giờ cậu nên biết điều đó. Nakadepende sa lahat yung lahat, magtanong ka ng iba. Mọi thứ phụ thuộc lẫn nhau, hỏi câu khác đi. Mamamatay. Thề. Mamamatay ba si Ellie? Ellie sẽ chết à? Mamamatay tayong lahat, Gus. Ta đều sẽ chết thôi, Gus. Panahon lang yung usapan. Chỉ là vấn đề thời gian. An? Gì chứ? Gus, ayos ka lang ba? Gus, cậu ổn chứ? Anong nangyari? Chuyện gì vậy? Medyo nataranta lang ako. Tớ hơi hoảng loạn chút. Sana hindi, award ceremony lang yon. Tớ mong là không, lễ trao giải thôi mà. Hindi tungkol doon. Không phải chuyện đó. Nag-aalala lang talaga ako kay Ellie. Chỉ là, tớ thực sự lo lắng cho Ellie. Bakit? Tại sao? Pakiramdam ko lang nasa panganib siya. Cảm giác nó đang gặp rắc rối. Na dapat may gawin ako tungkol doon. Và tớ nên làm gì đó. Okay. Được rồi. Gusto mong malaman yung iniisip ko, lagi. Muốn biết tớ nghĩ gì chứ? Luôn muốn. Tingin ko, laging ikaw yung guardian angel niya. Tớ nghĩ cậu luôn là thần hộ mệnh của em ấy. Gaya ng mama ko sa akin. Như mẹ tớ ở bên tớ vậy. Pero ayos lang na isipin mo yung sarili mo kahit isang gabi lang. Nhưng nghĩ cho bản thân một chút cũng không sao, chỉ một đêm thôi. Ellie Bell. Ellie Bell. Ako yung photographer. Tôi là nhiếp ảnh gia. Upo. Ngồi đi. Stepson ka ni Lyle Orlick. Cậu là con của vợ Lynn Orlick. Nakikiramay ako. Xin chia buồn. Malungkot na kawalan. Mất mát đáng buồn. Gusto mo ba yan? Cô thích chứ? Napakadetalyado niyan. Nó ắt hẳn là rất tỉ mỉ. Dahil totoong braso yan. Vì nó là cánh tay thật mà. May nag-donate. Có người tặng à? Malinaw na patay na tao. Rõ là người đã chết. Well, plastination yung tawag sa proseso. Quá trình này được gọi là nhựa hóa. Doon nagiging plastic lahat yung buto at kalamnan. Đó là khi biến xương và cơ bắp thành nhựa. Kaya di mo talaga masusuot yan.
Tức là không thể thực sự dùng nó. Hindi, syempre hindi, napakabigat niyan. Phải, tất nhiên rồi, nó quá nặng. Maraming problema yung electromechanical arms. Cánh tay cơ điện có quá nhiều vấn đề. Walang kapalit sa totoo, sa kasamaang palad. Không gì thay thế được đồ thật, thật không may. Ayos lang na record ko to. Tôi ghi âm lại được chứ, không? Naaalala ko noong nagtalumpati ka tungkol sa anak mong walang braso. Tôi nhớ ông đã phát biểu về việc con gái ông sinh ra mà không có tay. At doon ka nagdesisyong ilaan yung buhay mo sa spare parts o prosthetics. Nên ông đã quyết định dành cả đời làm bộ phận thay thế, hay bộ phận giả. Marami siyang hinarap na pagsubok. Con bé gặp nhiều khó khăn. Napansin kong nawalan ka ng daliri. Tôi thấy cậu mất một ngón tay. Aksidenteng naputol. Vô tình bị cắt. Maliban sa walang buong aksidente. Trừ việc không có gì là hoàn toàn vô tình. Di ba? Phải không? Pwedeng makita. Cho tôi xem nhé. Malinis yung trabaho. Vết cắt gọn thật. Pinatahi mo ba ulit pabalik? Cậu có bảo họ khâu lại không? Sabi nila titigas lang yon at magiging walang silbi. Họ nói nó sẽ cứng đi và vô dụng. Ganon din sa mga bias sa mga mukha. Chân tay hay khuôn mặt cũng vậy. Paano mapapanatiling flexible lahat hanggang bumalik lahat? Làm sao để chúng linh hoạt và uyển chuyển đến khi liền lại nhỉ? At tinatrabaho mo yon. Thế ông đang nghiên cứu việc đó à? Titignan ko kung ayos lang yon. Tôi đi xem nó ổn không? Mga lintik na ibon, mga walang utak na nilalang. Lũ chim chết tiệt, sinh vật không não. Akala mo matututo sila sa mga pagkakamali nila. Cứ nghĩ nó sẽ học được từ sai lầm của mình. Ellie. Ellie, Excuse me. xin phép. Hindi to patay. Nó chưa chết. Patay na blue wren ang katapusan mo. Kết cục của em là con chim hồng tước xanh chết chóc. Quote ba yan? Câu trích dẫn à? Sinabi iyon ng kapatid ko. Đó là điều anh em nói. Hindi yon patay. Nó chưa chết. Ilang oras na lang yon sa tingin ko. Chắc chỉ là vấn đề thời gian thôi. Pwede kaming maglakad sa garden mo. Ta đi dạo trong vườn nhé. Hindi, nasa inyo na lahat ng kailangan nyo. Không, tôi nghĩ hai người có thứ hai người cần rồi. At kailangan kong maghanda para sa parangal. Và tôi cần chuẩn bị cho lễ trao giải này. Kukunin ko na lang yung gamit ko. Thế tôi sẽ lấy đồ của mình, Makinig ka sa akin, Ellie Bell. Nghe này, Ellie Bell. Kilala ko kung sino siya. Tôi biết chính xác cô ấy là ai. At kilala kita. Và tôi biết cậu là ai. At kilala mo kung sino talaga ako. Và cậu biết chính xác tôi là ai. Sophie, palabasin sila. Sophie, để họ đi. Nakita mo nang hinawakan niya ako, sabi niya, malinis. Chị thấy lúc ông ta nắm tay em và bảo vết cắt gọn đấy chứ. Parang alam niya yung gawa ni Ivan Kroll at binigyan ng markang 10. Như thể nhận ra tác phẩm của Ivan Kron và cho điểm vậy.
Kaya di ka naniniwala sa pinakamagaling na pilantropo ng Brisbane. Em không tin chuyện về nhà từ thiện vĩ đại nhất Brisbane à? Ito na yon, Ellie, yung unang scoop mo. Sẽ là tin độc quyền đầu tiên của em đấy. Papatayin ako ni Brian. Brian giết em mất. Sisigaw lang siya at hahampas sa mesa. Không, anh ấy sẽ chỉ la hét và đập bàn. Ipapaliwanag kong nasa scoop tayo, okay? Chị sẽ bảo ta có tin độc quyền, được chứ? Dapat nasa parangal ako ngayong gabi. Lẽ ra tối nay em phải đến lễ trao giải. Sinabi ko sa kapatid ko na pupunta ako. Em bảo anh em là sẽ đến rồi. Ellie, tumutok ka lang, okay? Ellie, tập trung đi nào. Nagtayo si Raymond Leary ng private medical facility para kay Titus. Raymond Leary đã xây một cơ sở y tế bí mật cho thi thuốc. Posibleng pinondohan ng illegal na heroin. Có thể là lấy tiền từ buôn ma túy. At ngayon, ayaw ni Titus na gumala tayo sa ari-arian niya. Và giờ Titus chả muốn ta rình mò quanh đây. Di ka nagka-interes doon. Điều đó không làm em hứng thú chút nào sao? Sulit ba para mawalan ng trabaho? Có đáng mất việc không? Magpapagabi tayo, sisiguruhing aalis siya, lulukso sa pader, titingnan yung bunker. Ta đợi đến tối, đảm bảo Titus đi khỏi, nhảy qua tường, thử vào hầm. Kung di gumana, babalik tayo sa Brisbane. Nếu không được thì về Brisbane. At pag nagbanta si Brian na aalisin ka, sasabihin kong pati ako. Nếu Brian đe dọa sẽ sa thải em, chị sẽ bảo anh ấy sa thải chị nữa. Anong masasabi mo? Thế nào? Kalahating oras bago yung deadline. Còn nửa tiếng nữa là đến hạn. Nasaan si Caitlin Spice at nasaan si Ellie Bell? Giờ thì Caitlin Spice và Ellie Bell chết tiệt đang ở đâu? Lintik. Chết tiệt. Uy, ano nang ginagawa ko rito? Này, mình làm gì thế này? Akin na, ako na riyan. Đưa đây, để em làm cho. Uy, kalma lang, maganda yung ginagawa mo. Này, thả lỏng đi, anh đang làm rất tốt. Okay. Được rồi. At salamat na ginagawa mo to para sa amin. Em rất cảm kích vì anh đã làm vì bọn em. Alam kong yung malalaking grupo ng tao. Em biết đám đông. Di yon yung pinakapaborito mo. Không phải điều anh thích. Pero malaking araw to ni Gussie at kay Ellie rin. Nhưng hôm nay là ngày trọng đại của Gussie và cả Ellie nữa. At sa'yo at sa akin din. Và cả của anh và em nữa. Ipapakilala yung mga anak natin sa mundo. Đưa các con của ta ra ngoài thế giới. Isang magaling na journalist. Một đứa là nhà báo thực sự. At isang Queensland champion. Và đứa kia là nhà vô địch Queensland. Bagay yon na maipagmamalaki, uy. Đáng tự hào nhỉ? Naging magaling tayo, Frankie. Ta đã làm tốt, Frankie. Uy. Ôi trời! Đúng vậy. Sisiw lang yon. Dễ ẹt mà. Lintik. Chết tiệt. Ayos ka lang. Em ổn chứ? Pwede ba akong magtanong? Em hỏi chị điều này nhé.
Tungkol sa trabaho. Về công việc à? Medyo personal too. Riêng tư hơn chút. Okay. Được thôi. Iniisip ko kung ano nang tingin mo sa mga magkatrabahong may relasyon. Chị thấy sao về các mối quan hệ giữa đồng nghiệp? Okay. Được rồi. Kung di tayo magkatrabaho, ano sa tingin mo yung nangyari? Lý tưởng mà nói, nếu ta không phải đồng nghiệp, chị nghĩ chuyện gì sẽ xảy ra? Diyos ko, Eli, di ka sumusuko, ano? Chúa ơi, Eli, em không bỏ cuộc hả? Tanda yon ng magaling na journalist. Đó là dấu hiệu của một nhà báo giỏi. Sabi ni Brian Robertson. Theo Brian Robertson. Lintik. Thôi chết. Tingin mo nakita niya tayo. Ông ta thấy ta chưa? Okay, tara na. Được rồi, đi thôi. Ivan, bakit, boss? Ivan, vâng, thưa sếp. May ipagagawa ako sa'yo. Tôi cần cậu làm việc này. Yung batang kaibigan natin at journalist, nagpapakitang interesado. Anh bạn trẻ của ta và nhà báo đang ngu ngốc mà chỏ mũi. Sa research facility. Vào cơ sở nghiên cứu. Tapusin mo sila, papunta na ako. Xử chúng đi, tôi tới ngay. Tara. Nhanh lên. Nakakabaliw to. Điên rồ thật rồi. Palala lang to ng palala. Chuyện này càng lúc càng tệ rồi. Nagpaparami siya ng mga bias. Ông ta đang nuôi cấy chi? Spare parts facility 2. Đây là cơ sở chế tạo bộ phận thay thế. Kilala mo siya. Em biết anh ta à? Stepdad ko yan. Là bố dượng em. Ellie. Eli. Si Lyle yan. Là chú Linh đấy. Sorry. Chị rất tiếc. Uy, tigil, anong ginagawa mo? Này, dừng lại, em làm gì vậy? Ellie, ano nang gagawin mo riyan, ebidensya to? Eli, em cần nó làm gì? Đây là bằng chứng. Okay. Được rồi. Tara. Đi thôi. Uy, teka, may. Này, đợi đã. Emergency, anong serbisyo yung kailangan mo? Khẩn cấp, cô yêu cầu dịch vụ gì? Caitlin Spice yung pangalan ko, nasa bunker ako. Tôi là Kylie Spice, tôi đang ở trong một căn hầm. Sa Titus Bros Estate sa Brookfield. Trong khu nhà của Thi Thuốc Brook, ở Brookfield. Gusto kong mag-report ng murder. Tôi muốn trình báo vụ giết người. Nasa panganib ba yung buhay mo? Mạng sống của cô đang gặp nguy hiểm mà. Lintik. Thôi chết. Alice. Chạy nhanh. Ellie. Eli. Lintik. Chết tiệt. Lintik. Chết tiệt. Ellie, tara, sige na, ayos ka lang ba? Eli, nhanh lên, không sao chứ? Lintik. Ôi chết. Lintik, pinatay ba natin siya? Trời, ta giết gã rồi à? Ewan ko at wala akong paki, alis na. Chả biết, chả bận tâm, đi đi. Sinusundan ba niya tayo?
Gã đuổi theo à? Ewan ko. Em chịu. Lintik, delikado tayo. Chết tiệt, ta gặp rắc rối to rồi. Okay. Được rồi, Ayos na tayo. ta ổn đấy. Gussie, Shelly, ayos lang kayo, uy. Gucci, Shelly, ổn chứ, chào gì? Hi ma, Chào mẹ, nasaan si Ellie? Ellie đâu? Na-stuck siya sa paggawa ng istorya sa Brookfield. Em ấy đang bận theo một câu chuyện ở Brookfield. Brookfield, Brookfield. ayos lang ma, susunod siya. Mẹ đừng lo, nó sắp đến rồi. Tatawagan ko siya, okay. Để con đi gọi em ấy nhé. Ayos lang ba si Gussie? Gucci ổn chứ? Baka wala lang yon. Chắc không sao ạ. Alam mo naman, kinakabahan dito. Dì biết mà, căng thẳng trước trận đấu. Ipapakita ko kung saan tayo nakaupo. Để cháu chị chú dì chỗ ngồi. Okay, tara, manguna ka, Macduff. Đi nào, dẫn đường đi, MacDuff. Cabin door sa manual, papunta na. Xe đẩy đến đây, cho qua nhé. Sorry, dadaan yung champion. Xin lỗi, cho nhà vô địch qua nào. May balita ba? Có tin gì chứ? Anytime na yon, okay, parating na siya. Sắp rồi à, em ấy đang đến. Mga binibini at ginoo, mga kagalang-galang na panauhin. Thưa quý vị, các vị khách quý. Nandito tayo para ipagdiwang ang mga nagawa. Chúng ta ở đây để chúc mừng thành tích Ng 6 na napaka-espesyal na taga Queensland. của 6 người dân vô cùng đặc biệt ở Queensland. Pwede niyong bigyan ng mainit na pagtanggap sa Brisbane. Người dân Brisbane, xin nồng nhiệt chào đón. Ang lalaking di na kailangang ipakilala. Người đàn ông mà ta không cần phải giới thiệu nữa. Titus Bros. Titus Bros. Salamat, Lady Mayor. Cảm ơn bà thị trưởng. Gusto kong sumama kayo sa paglalakbay ng pagtuklas. Tôi muốn mời các bạn cùng tôi lên hành trình khám phá. Makakarating tayo, okay, pangako. Ta sẽ làm được chứ, chị hứa đấy. Naipanumbalik ng biomechanical implants ang pandinig. Cấy ghép cơ sinh học đã khôi phục thính lực. Sa libo-libong mga pasyente. Cho hàng ngàn bệnh nhân. At baka kaya ring magawa sa paningin balang araw. Và có thể ngày nào đó sẽ làm được điều tương tự với thị lực. Pero ang tunay na hadlang ay hindi teknolohiya. Nhưng rào cản cuối cùng không phải là công nghệ. Pagiging maselanyo ng tao. Mà là sự nhu nhược và yếu đuối của con người. At kung malalampasan natin ang huling hadlang. Nếu có thể vượt qua trở ngại cuối cùng. Mabilis tayong makakarating. Ta sẽ tiến rất nhanh đến thời điểm. Kung saan bawat parte ng katawan ng tao ay mapapalitan ng gumaganang mga elemento. Nơi mọi bộ phận của cơ thể người có thể được thay thế bằng các bộ phận hoạt động. Ginawa o pinarami. Được sản xuất hoặc nuôi cấy. Mas malapit na ang hinaharap kaysa sa inaakala natin. Tương lai gần hơn ta nghĩ. Lumayo pa tayo. Tiến xa hơn.
Maglakas loob na sirain ang mga tabo sa lipunan. Dám phá bỏ những điều cấm kỵ của xã hội. At huwag hayaan ang sinuman na humadlang sa pangarap nyo. Và không bao giờ để ai cản trở ước mơ của mình. Ang sama ng lalaking yan. Tên này là kẻ xấu. Huwag kayong makinig sa hayop na yan. Đừng nghe tên khốn này nói. Pinugutan niya yung stepdad ko at inilagay sa garapon para sa experiment. Ông ta chặt đầu bố dượng tôi và cho vào lọ để làm thí nghiệm. Wala akong alam sa sinasabi niya. Tôi không rõ cậu ta đang nói gì. Pesteng murderer ka. Ông là kẻ sát nhân. Pwedeng tumawag ng security, manloloko siya. Bảo an đâu, hắn là tên gian trá. Pwedeng alisin yung binata, baliw siya. Đưa cậu trai này đi, hắn điên rồi. Dadalhin ka namin para sa mga katanungan. Bọn tôi sẽ đưa ông đi thẩm vấn. Ano nung sinasabi mo, wala akong ginawang masama? Anh đang nói gì vậy? Tôi không làm gì sai cả. Siya yung kailangan mong alisin sa stage. Cậu ta mới là kẻ cần bị đưa xuống sân khấu. Sorry, mga binibini at Ginoo. Tôi vô cùng xin lỗi, thưa quý vị. Titigil muna tayo hanggang maayos natin to. Ta sẽ tạm dừng cho đến khi chúng tôi giải quyết xong. Sorry ma, yun lang yung paraan. Con xin lỗi mẹ, chỉ còn cách đó. Kaguluhan. Hỗn loạn quá. Nakita ko si Ivan Kroll, dapat ilabas mo yung pamilya mo rito. Chị vừa thấy Ivan Kroll, đưa nhà em đi mau. Samahan mo ng pamilya mo, okay? Phải ở chung với nhà em nhé. Magkita tayo. Gặp chị sau. Mama, Papa, Gus. Mẹ, bố, Gus. Uy, wag. Này, không. Ellie. Ellie. Ellie, pa. Ellie, bố. Robert, Robert. Robert, Robert. Samahan mo si Papa, pupuntahan ko si Ellie. Mẹ ở với bố, con đi tìm Ellie. Ako nang bahala sa'yo. Có em đây. Uy, samahan mo ako. Này, ở lại với em. Mahal kita, ako nang bahala sa'yo. Anh yêu em đây rồi. Nandito ako. Anh đây rồi. Si Gusto, okay. Gus đây, được chứ? Sige na, samahan mo ako, samahan mo kaming lahat. Đừng mà, ở lại với anh, ở lại với cả nhà. Pangako, di ka mamamatay. Anh hứa em sẽ không chết. Hindi. Không. Hindi. Không. Ellie. Ellie. Samahan mo ako. Ở lại với anh. Di ka pwedeng mamatay. Em đừng chết. Sige na, samahan mo ako. Đừng mà, ở lại với anh. Mangako kang di ka mamamatay. Hứa với anh em sẽ không chết đi. Caitlin. Kailin. Hi. Chào em. Nasa ospital ka. Em đang ở bệnh viện. Kumusta si Papa? Bố em sao rồi? Nakaligtas siya. Bố qua khỏi không? Nandito sila kanina, nagsasalitan. Có, họ vừa ở đây,
thay phiên nhau. Nagustuhan mo yung pamilya. Chị thấy nhà em thế nào? Mabait sila, ibig kong sabihin, mas normal kaysa sa inasahan ko. Họ rất tuyệt, ý chị là, bình thường hơn chị tưởng. Mukhang inaayos na nila yon. Chắc họ đang nỗ lực. Di ko isinulat to. Em đâu viết bài này? Hindi, pero gagawin mo. Không, nhưng em sẽ. Teaser pa lang yan. Đoạn giới thiệu thôi. At may plano si Brian na buong series na may i-tie-in. Brian đã dự tính làm cả kỳ, kết nối với chương trình truyền hình nữa. Welcome sa Crime Desk, partner. Chào mừng đến bàn tội phạm, cộng sự. Gusto mong umupo? Em có muốn ngồi dậy không? Có. Sinabi sa akin ni Slim Halliday na pwedeng maging kahit ano yung oras na gusto mo. Slim Halliday từng bảo tôi rằng thời gian có thể thay đổi theo ý muốn của ta. Kung gusto mong bumilis yon, pwede mong pabilisin yon. Nếu ta muốn nó trôi nhanh, ta có thể lừa nó vút qua. At pwede mong pabagalin yung oras sa pagtutok sa bawat maliliit na detalye. Và có thể làm thời gian chậm lại nhờ chú ý từng chi tiết nhỏ. Yon yung ginawa ko noong isinulat ko to. Tôi đã làm thế khi viết cái này. Ayan na siya. Thằng bé đây rồi. Masaya akong nakakaupo ka na, mate. Thật vui khi thấy con ngồi dậy. Pinag-alala mo kami roon. Con khiến bố mẹ hơi lo đấy. Kumusta yung leg mo pa? Cổ bố sao rồi? Isang gilit lang to sa leg, wala to. À, chỉ là vết cắt qua tĩnh mạch thôi, không sao, anh bạn. Mas malala lang tingnan to. Trông ghê thế thôi. Sinalo mo yung kutsilyo para sa akin. Bố đã đỡ một dao cho con. Nagkataon lang na nasa maling lugar sa tamang oras, alam mo. Chó ngáp táp phải ruồi thôi mà. Si Gussie yung tunay na bayani ngayon. Gussie mới là người hùng thực sự. Iniligtas mo ako, Gussie. Anh đã cứu em, Gussie. Hindi baliw kayo. Đâu, mọi người mất trí rồi. Nakakatawa, di ba? Thật lạ nhỉ. Na naging totoo lahat ng kabaliwan. Rằng mọi điều điên rồ đều thành sự thật. Tara na, lahat kayo. Nào, cả nhà. Group hug. Cái ông gia đình. Napaka-sweet, ang galing. Thật ngọt ngào, thật tuyệt diệu. Mag-ingat kayo, medyo masakit pa rin to. Cẩn thận, con vẫn còn hơi đau đấy. Sorry. Xin lỗi nhé. Tama si Gus, patay na blue wren yung katapusan ko. Gus đã đúng, kết cục của tôi là con chim hồng tước xanh chết chóc. Pero simula rin yung sandaling yon. Nhưng đó cũng là khởi đầu. Para sa aming lahat. Cho tất cả chúng tôi. Sumasabog na supernova ng mga kwento na patuloy na lumalawak mula noon. Các câu chuyện cứ liên tục nảy ra từ khoảnh khắc đó. Kung babalikan yung nangyari, mahirap ihiwalay yung totoong buhay sa haka-haka. Nhìn lại những gì đã qua, thật khó để phân biệt đời thực và hư cấu. Pero alam kong totoo yung puso noon. Nhưng tôi biết cốt lõi là thật. Sumigla yung lalaki. Người thấy đam mê. Nagkabuhay si mama. Mẹ được sống tốt. Nagkaboses yung artists. Họa sĩ cất lời.
Handa na yung hapunan, okay? Bữa tối xong rồi. Halika, Shakespeare, kumilos ka, tingnan mo to. Nào, Shakespeare, đứng dậy đi, xem kìa. Okay. Được rồi, Yun yung kwento ko. đó là chuyện của tôi. Marami rito yung hinulaan ng kapatid kong si Gus. Khá nhiều điều được anh tôi dự báo trước. Nang makita niya akong humihikab na may mga bituin sa background. Khi anh ấy lần đầu thấy tôi há hốc mồm trong nền sao. At sinabing mumuya ako ng higit sa kaya ko. Và bảo tôi không biết lượng sức mình. O, gaya ng sinabi niya noon. Hay như anh ấy nói lúc đó. Boy swallows universe. Chàng trai nuốt chửng vũ trụ. Please, dyan ka lang. Vâng, làm ơn, ở yên đó. Tagapagsalin ng subtitle, Lee Torre. Biên dịch, Thu An Ngoãn.